Chào mừng các bạn đến với kênh Wendy's Embroidery. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu mũi thêu bó bạc và áp dụng mũi thêu này trên một vài hình lá khác nhau nhé. Nếu mới thực tập mũi bó bạc, các bạn nên bắt đầu với mũi bó bạc có hướng thêu thẳng. Các bạn vẽ lên vải một hình vuông hoặc hình chữ nhật tùy thích. Lưu ý là chiều rộng của hình chữ nhật hoặc cạnh của hình vuông không nên vượt quá 0.7 đến 0.8 mm để mũi bó bạc thành phẩm được đẹp mắt và đáp ứng tốt yêu cầu kỹ thuật của mũi thêu. Nếu các bạn còn chưa quen với mũi thêu, các bạn nên thêu viền cạnh hình chữ nhật bằng mũi đột kích trước khi thực hiện mũi thêu bó bạc. Đường viền với mũi đột kích sẽ giúp chúng ta đâm kim lên xuống chính xác tại đường vẽ của mẫu thêu, đảm bảo mẫu thêu được sắc nét khi hoàn thành. Sau khi hoàn tất mũi đột kích viền quanh hình chữ nhật, chúng ta bắt đầu thêu mũi thêu bó bạc phủ kín bề mặt hình chữ nhật. Các bạn sẽ thực hiện mũi bó bạc từ trái sang phải. Bước 1, các bạn đâm kim lên tại đỉnh trái ở trên của hình chữ nhật. Chú ý đâm kim bên ngoài đường thêu đột kích ban nãy. Bước 2, đâm kim xuống tại điểm đối diện trên cạnh dưới của hình chữ nhật, vẫn là ở bên ngoài đường thêu đột kích. Liên tục thực hiện bước 1 và bước 2 cho các mũi thêu tiếp theo. Chú ý, điểm đâm kim lên và điểm đâm kim xuống ở mũi thêu sau sẽ sát khít với hai điểm tương ứng ở mũi thêu trước. Mũi bó bạc đạt yêu cầu kỹ thuật khi các mũi thêu phải sát vào nhau, không lộ vải giữa các mũi thêu và phủ kín toàn bộ hình mẫu thêu. Cứ thực hiện như vậy cho đến khi phủ kín toàn bộ hình chữ nhật các bạn nhé. Khi được thêu bằng các loại chỉ có độ bóng nhất định như chỉ cô tông hoặc chỉ tơ, thì hình mẫu thêu được phủ kín bằng mũi thêu bó bạc sẽ dễ tương phản với ánh sáng, tạo hiệu ứng bóng mịn bắt mắt hơn cho bề mặt mẫu thêu. Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu mũi thêu bó bạc trên các hình mẫu thêu có tính đối xứng cao như hình tròn hay hình trái tim. Trong video lần này, mình chọn chia sẻ với các bạn mũi thêu bó bạc cho hình trái tim. Các bạn vẽ lên vải một hình trái tim nhỏ. Đầu tiên, các bạn sẽ thực hiện thêu viền hình trái tim bằng mũi thêu đột kích. Các bạn chia hình trái tim thành hai nửa đều nhau, sau đó thực hiện các mũi thêu bó bạc thẳng. Cố gắng giữ cho hướng các mũi thêu tương đồng với nhau. Bắt đầu từ giữa mẫu thêu tiến ra phía bên trái. Sau khi phủ kín nửa bên trái thì lại đi từ điểm giữa tiến ra phía bên phải cho đến khi phủ kín toàn bộ hình trái tim. Để mẫu thêu với mũi bó bạc thành phẩm đạt yêu cầu kỹ thuật, các bạn cần lưu ý đến 3 điểm sau. Thứ nhất, cần xác định chiều hướng của mũi thêu cho phù hợp với hình mẫu thêu. Đồng thời, chiều hướng của các mũi thêu trong cùng một hình mẫu thêu phải tương đồng với nhau. Thứ hai, các mũi thêu không nên quá dài để mẫu thêu thành phẩm có được bề mặt gọn gàng và giữ được độ bóng mượt. Theo kinh nghiệm của mình, chiều dài lý tưởng tối đa của mũi thêu bó bạc chỉ nên vào khoảng 7 đến 8 ly, nghĩa là khoảng 0.7 đến 0.8 mm. Cuối cùng, phải đâm kim lên xuống thật chính xác trên đường vẽ mẫu thêu để mẫu thêu khi thành phẩm có được đường viền rõ ràng và sắc nét. Sau đây, mời các bạn cùng mình thực hành mũi bó bạc trên một vài hình lá phổ biến. Đầu tiên là dạng lá dài, không có đường gân lá. Để dễ thực hiện, các bạn nên xác định chiều hướng của mũi thêu bằng cách dùng bút vẽ lên trên mẫu thêu. Với dạng hình lá này, mình chọn hướng xiên cho mũi thêu, bắt đầu từ đỉnh lá xuống đến chân lá. Các bạn đâm kim lên tại đỉnh lá, đâm kim xuống trên đường vẽ lá bên phải tại điểm cách đỉnh một khoảng cách tương đối không quá dài. Đây sẽ là chiều dài của mũi thêu. Các bạn cũng có thể chọn đâm kim xuống trên đường vẽ lá bên trái, tùy thuộc vào chiều nào thuận với bạn nhất. Sau khi đã xác định được mũi thêu đầu tiên, các bạn lần lượt thực hiện các mũi thêu tiếp theo với hướng mũi thêu tương đồng với hướng của mũi đầu tiên. Các mũi thêu sát khít vào nhau, không lộ vải giữa các mũi thêu. Chú ý đâm kim lên xuống chính xác trên đường vẽ lá. Khi đã quen với mũi bó bạc, các bạn có thể bỏ qua bước thêu viền đường vẽ bằng mũi đột kích.
Cứ như vậy, các bạn thực hiện cho đến khi phủ kín hình lá. Một lưu ý nhỏ nữa là các bạn cố gắng điều chỉnh hướng của các mũi thêu sao cho các mũi thêu không quá dài nhé. Tiếp theo là dạng hình lá bầu tròn có đường gân lá ở giữa, chia chiếc lá làm hai nửa tương đối đều nhau. Đây cũng là dạng hình lá phổ biến và thông dụng nhất. Với hình lá này, chúng ta sẽ áp dụng kỹ thuật thêu mũi bó bạc trên các hình có tính đối xứng, tương tự như cách chúng ta thêu hình trái tim vừa nãy. Xem như chiếc lá có hai phần khá đồng đều nhau, được phân chia bằng đường gân lá ở giữa. Các bạn sẽ thực hiện mũi bó bạc trên từng phần của chiếc lá. Ở đây, mình sẽ thêu nửa lá bên trái trước, sau đó sẽ thực hiện tiếp nửa lá bên phải. Nếu mới làm quen với mũi bó bạc trên hình lá, các bạn nên vẽ lên trên từng phần của chiếc lá chiều hướng của mũi thêu. Hướng của mũi thêu bó bạc trên hình lá đối xứng thường là hướng xiên từ đường vẽ lá hai bên đi vào trong, hướng đến đường gân lá. Các bạn đâm kim lên tại đỉnh lá, đâm kim xuống tại một điểm trên đường gân lá, cách đỉnh lá một khoảng cách không quá dài. Đây chính là chiều dài của mũi thêu đầu tiên. Thực hiện các mũi thêu tiếp theo bằng cách đâm kim lên trên đường vẽ lá bên trái và đâm kim xuống trên đường gân lá ở giữa cho đến khi phủ kín nửa lá bên trái. Các bạn lưu ý là các mũi thêu tuy sát khít vào nhau, không lộ vải giữa các mũi thêu, tuy nhiên các mũi thêu lại không đè chồng lên nhau. Các bạn cố gắng đâm kim lên xuống thật chính xác trên đường vẽ lá để chiếc lá sau khi hoàn tất sẽ có đường nét rõ ràng và sắc sảo, đẹp mắt nhé. Để thêu mũi bó bạc trên nửa hình lá bên phải, các bạn lấy mũi thêu tại đường gân lá ban đầu làm chuẩn. Thực hiện các mũi bó bạc tiếp theo bằng cách đâm kim lên trên đường vẽ lá bên phải và đâm kim xuống trên đường gân lá, sao cho các mũi thêu sát khít vào nhau nhưng không đè chồng lên nhau. Hướng của các mũi thêu tương đồng với nhau, chiều dài của các mũi thêu vừa phải cho đến khi phủ kín toàn bộ hình lá bên phải. Cuối cùng các bạn thêu đường gân lá với mũi lướt vặn để hoàn thành mẫu thêu. Cuối cùng là hình lá có đường gân lá ở giữa, chia chiếc lá thành hai nửa gần như đối xứng nhau, nhưng chiếc lá có đường nét nhiều góc cạnh hơn. Vẫn áp dụng cách thực hiện theo mũi bó bạc trên các hình đối xứng. Tuy nhiên cần đặc biệt lưu ý xác định hướng của mũi thêu sao cho mũi thêu không quá dài, đồng thời đâm kim lên và xuống chính xác trên đường vẽ lá để chiếc lá thành phẩm có đường nét sắc sảo và đẹp mắt.
Các bạn thực hiện mũi thêu bó bạc cho từng phần của chiếc lá, hết nửa bên trái rồi sang nửa bên phải. Mũi bó bạc có thể dùng để phủ kín bề mặt của các chi tiết cần hiệu ứng mịn, mượt, sáng bóng trên bề mặt sau khi hoàn thành. Ứng dụng phổ biến của mũi bó bạc là thêu các loại hình lá và các cánh hoa nhỏ, hoặc phủ kín các phần có diện tích nhỏ trong các hình mẫu thêu đa dạng khác nhau. Trong video lần tới, mình sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn mũi bó bạc trong ứng dụng thêu hoa. Mặc dù mũi bó bạc trông có vẻ đơn giản và dễ thực hiện, tuy nhiên đây thật sự là một trong những mũi thêu tay khó nhất. Điểm khó ở mũi thêu bó bạc là phải xác định được hướng của mũi thêu phù hợp nhất với hình mẫu thêu cần thêu. Theo kinh nghiệm của mình, để mẫu thêu thành phẩm trông đẹp và tự nhiên, bất cứ khi nào có thể, mũi thêu bó bạc nên được thực hiện theo hướng xiên với chiều phù hợp với từng hình mẫu thêu cụ thể. Sau khi phủ kín cả hai nửa của chiếc lá với mũi thêu bó bạc, các bạn thực hiện mũi lướt vặn cho đường gân lá và hoàn tất mẫu thêu. Muốn thêu tốt mũi thêu bó bạc, các bạn sẽ cần ít nhất một vài lần thực tập. Thực tập càng nhiều sẽ giúp các bạn có nhiều kinh nghiệm xử lý mẫu thêu, đặc biệt là xác định hướng và chiều dài của mũi thêu trên từng mẫu thêu cụ thể. Vậy còn chần chờ gì nữa, hãy cùng bắt tay vào thực hành mũi bó bạc với mình nhé. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hãy nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video tiếp theo nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video lần tới.